My question to you is the following. My question, just a short question about it. Dạ, tôi chỉ đặt câu hỏi với các bạn, một câu hỏi ngắn thôi để các bạn suy nghĩ. Do you honestly think that they will not shut them down these? Bạn nghĩ là một ngày nào đó người ta không có thể đóng cửa những công ty đó à? They will all disappear. Why? Because they are illegal. So they legal, right? They are illegal. They are not legal. Rất nhiều cái công ty hiện nay bên ngoài đó, một ngày nào đó họ gặp khó khăn hoặc họ tự đóng cửa hoặc là bị đóng cửa. Bởi vì sao? Nó không có legal, nó có rất nhiều hoạt động nó không có rõ ràng, They don't sell products, guys. They're selling return on investment. It's illegal. Không phải bán sản phẩm, họ bán một cái gì nó gọi là giống như là ROI, tức là return investment, tức là một cái cam kết trả cho mình bao nhiêu % vậy. Sản phẩm của đầu tư. This is so important to understand. If we're gonna do big turnover like this, you know, 1 billion, 100 million, you know, any of these, everybody starts looking at us, correct? Dạ, anh chị hiểu nè, những tập đoàn, những công ty bên ngoài khi họ làm được 100 triệu, thậm chí tính bằng tỷ đô rồi đó anh chị, thì tất cả chính phủ, tổ chức này, tổ chức nọ, người ta đều tập trung ta để ý cái công ty tập đoàn hết. I've been there before when we do big, you know. I was part of One Life, you know, building up the One Life community myself. Vâng, tôi đã từng trong cái tổ chức đó trước đây rồi. Tôi cũng là một trong phần của tập đoàn One Life One Coin ngày xưa đó, để phát triển cái đó. I have been sitting on the police station. I've been sitting with FBI. I've been sitting with CIA. I've been sitting with Interpol, you know, and explaining and showing them that I didn't do anything illegal. I was only part of it as a member. But I don't want to do that all over again. Dạ, tôi đã từng cũng là một cái người mà bị điều tra hỏi từ cảnh sát quốc tế rồi FBI rồi các điều tra tội phạm, điều tra chuyển tiền, an ninh tiền tệ, các kiểu khác nhau. Và tôi cũng trả lời với họ là tôi là một thành viên trong cái hệ thống, cái mạng lưới đó thôi. Tôi không muốn cái điều đó xảy ra nữa. I want to be able to use my money. You know, when I'm earning money, I want to be able to use it. Tôi thật sự tôi muốn tham gia cái gì đó mà khi mà tôi kiếm được tiền rồi, tôi một đường chính thống đường để xài cái số tiền của tôi. All of these companies, if you think about it, Simon, if they try to call you, do you think they try to call me? Dạ, rất nhiều công ty mà nó mới ra hay là nó muốn mời Simon thì chắc chắn mày nghĩ họ không, mình nghĩ họ mà không báo cho tôi à? Chắc chắn họ báo cho tôi. They do. They call you all. They know that you are good networkers. Of course they will call you. Dạ, có nghĩa là khi mà gọi cho Simon thì chắc chắn cũng gọi cho tôi, bởi vì họ biết chúng tôi là những người đam mê phát triển cộng đồng, thì chắc chắn họ gọi thôi. But do you want to earn 100,000 next month, or do you want to earn 100 million next year? Bạn có muốn là bạn kiếm 100.000 đô một năm, hay là bạn muốn next year, năm tới bạn có thể kiếm tới 100 triệu đô? This is something we need to ask ourselves. Và đó là điều mà mỗi chúng ta cần phải đặt câu hỏi cho chúng ta. Because some people will choose the 100,000, you know, they will choose it. Some people will choose 100,000 now. Có nhiều người là muốn thu nhập ngay 100.000 đô. And that's fine. Và nếu mà bạn muốn chọn như thế thì cũng tùy bạn thôi, cũng tốt thôi. But I will make with a lot of people 100 million and you know and 10 million and you know 1 million, you know, per head. I guarantee you in a year from now, the ones that are left, none of them that work the business have made less than $1 million a month. That is what I see. Và tôi rất là tin là với cái cách làm này nè, với cách làm không những là tôi muốn rất nhiều đồng đội của tôi, hàng 10.000 người, rất nhiều người ta có thể thu nhập hàng 100.000 đô, thậm chí triệu đô nữa kìa. Và tôi tin rằng là một năm tới đó thôi. And I'm not talking about the person that just have an account and have a node and you know, yes, probably you make a lot of money only by the node, but the people that will build this business, this is the reason why I am here. Because I don't see anything on the market that has anything to compete with what we do. Vâng, có thể là anh chị là một nhà đầu tư, không phải một người mua cái nó thì sao mình không muốn nói dùng cái chữ đầu tư nó không đúng. Một người bỏ tiền do anh chị có nhiều tiền, mua được cái sản phẩm nhiều cái nó, anh chị có thể kiếm tiền nhiều. Tôi không nói gì những người đó, tôi nói những người mà xây dựng, phát triển cái cộng đồng, những người mà phát triển mà có thể kiếm tiền từ cái hệ thống này. Bởi vì sao? Ngoài thị trường không có cái sản phẩm,
không có cách làm đặc thù những cái sản phẩm như chúng ta. And we have to remember where we are right now. Và chúng ta nên nhớ là chúng ta đang ở giai đoạn nào. Chúng ta where we I are. share my screen again for that purpose, to understand where are we right now. Và tôi muốn chia sẻ các bạn một cái màn hình lần nữa để nhắc lại với chúng ta. Because it's sometimes very easy for us to forget where we are right now. Và đôi lúc chúng ta là dễ quên lắm, dễ quên cái chuyện chúng ta đang xuất phát từ đâu, hiện tại như thế nào và tương lai ra sao. Chúng ta hay quên lắm. Chúng ta là ai? So we are connect. Chúng ta là connect. We have all these projects around us, everything from Gala, green, switch, elevate, blue, grow, digger, you know, all of these things around us that we right now, we have real projects with real people. Và connect là ở giữa, bên cạnh đó trong cái hệ sinh thái chị thấy đó, ngoài cái Gala thành công á, có biết bao nhiêu những cái dự án, những cái blockchain rất cụ thể và con người rất cụ thể, green, switch rồi hay là blue hay là vàng, tất cả chị vân vân. With a real purpose. So when we are distributing these coins, these rewards, you know, from the different nodes, there is a usability day one in them. Và một cái nó gọi là blockchain with purpose, tức là blockchain nó có mục tiêu rõ ràng, bởi vì khi chúng ta đưa cái token ra đó bên ngoài đó thì chắc chắn nó là một cái token usability, có nghĩa là có tính khả dụng ngay, người ta cần tới nó. So the thing that's why I'm looking at it in that way, that we are currently in the launch phase. We have like pre-launch, correct? Vâng, và hiện nay chúng ta không phải là pre-launch đâu mà nó gọi là trước tiền thị trường nữa kìa. Chưa có tiền sản phẩm nữa kìa. So we don't have even, you know, a lot of these nodes will come in the next, you know, 6 months, 12 months, 18 months. You know, step by step we will have more and more projects that we work with. Vâng, chúng ta không có nhiều cái nốt đâu chị, nhưng mà trong 6 tháng, 12 tháng, 18 tháng tới á, thì từng dự án một đưa vô và những cái nốt nó được bán ra thị trường, đưa ra bên ngoài. And every time when somebody is in the organization is using something to pay and there are fees from it, you know, somebody is buying more node capacity, somebody runs their node and so on, we will get paid from everything in the blockchain. Và rất tuyệt vời là toàn bộ trong cái connect á, những mọi doanh số phát sinh ra, doanh số từ mua cái node mới, rồi cập nhật node mới, rồi trả những cái phí giao dịch hay là phí thành viên, tất cả những cái đó đều là doanh số, và chúng ta được chia cái phần chia trong cái bảng thưởng đó. When we think about that take for example Southeast Asia, where I am now. I'm now in Thailand. It's always the same with payments, you know, that, you know, the merchants don't want you to use the credit card and so on. They can start making money with Switch. Anh chị thấy đó, tôi đang ở Đông Nam Á, mà anh chị biết Đông Nam Á là cái doanh nghiệp vừa và nhỏ nhiều lắm, và cái thẻ, nếu mà khi cái thẻ cái Switch card mà đưa vô á, thì người ta rất thích xài cái này anh chị, bởi vì nó có tính cạnh tranh, tiện lợi sử dụng và cái chi phí nó thấp đó, thì Switch card. And when somebody, you know, makes money with elevate or green or grow or blue or digger or whatever it is, or the win node, what do they want to do? They want to use it and spend it and buy something, correct? What happens? They go to Switch. Yep. Vâng, có phải là tất cả những cái người mà sở hữu những cái node hay kiếm tiền từ các loại node khác như green, elevate hay là blue, grow gì đó, give, thì có phải cuối cùng họ muốn xài tiền không ạ? Thì chắc chắn họ phải qua cái cổng của Switch. So I think again, it's important for us to understand that we are not joining a company that is 10 years old and have a network marketing division with 10 million people around the world. No, we are building it. Vâng, chúng ta không phải là tham gia một cái tập đoàn, một công ty mà có 10 năm tuổi rồi có hàng 10 triệu thành viên. Không, chúng ta đang tham gia với công ty mà ngay ngày đầu mà chúng ta xây dựng cái hệ thống cùng với tập đoàn. Right, Thurston, that is the 50% owner of Gala, and that is the guy behind Connect. If they made 400 million last month, you know, in Gala, you know, I mean, he has some money to put into the concept, correct? Dạ anh chị biết cái ông mà founder, ông Wright đó, Thurston vậy đó, là ông founder sáng lập của The Connect, cũng là người mà đồng sở hữu hơn 50% của Gala Node á. Thì anh chị nghĩ là trong tháng vừa rồi mà họ kiếm 400 triệu đô thì ông có sẵn sàng ông đầu tư vô cho cái hệ thống này không? Yes.
He said to me 2 days ago when we were speaking, he said, yeah, but Stefan, if you find a company that is good, let's buy it. Dạ, ông nói như thế này nè, ông nói với tôi trong cuộc họp mà 2 ngày trước á, nếu mà bạn thấy một cái công ty bên ngoài mà nó hay á, hay mua nó vô, sáp nhập nó lại với mình. So this is the reason, and I know from experience, these guys, that are involved in this is not a scam. This is real. Và đối với kinh nghiệm bao nhiêu năm của tôi á, đánh giá của tôi á, thì đúng là những người này là người rất thực tế, rất cụ thể, không có scam, không có để lừa đảo hay là gì đâu chị. With real products and it's legal. Và một cái sản phẩm rất cụ thể và hợp pháp. And that means also, unfortunately, real problems. Và dĩ nhiên dù là không muốn nhưng mà cũng real problem, là có những cái vấn đề, những cái khó khăn, những cái trục trặc. We've been waiting for nodes. We've been waiting to get into the system. We're waiting for getting commissions. I know. I didn't say it's easy. Và chúng ta đúng là có phải là chúng ta chờ đợi cái nốt nè, rồi thậm chí chờ đợi hoa hồng nè, rồi tính toán lộn xộn tất cả mọi thứ, đúng không ạ? Tôi biết chứ. And this goes back now to my question to you. Do you want $100,000 next month or do you want 100 million next year? Và trở lại câu hỏi của tôi, bạn muốn 100.000 đô trong tháng tới hay là bạn muốn có 100 triệu đô cho năm sau? If your goal is $100,000 easy, then maybe some other opportunities for you. Nếu mà bạn nghĩ là bạn muốn có 100.000 đô ngay trong tháng tới đó, thì bên ngoài rất nhiều cơ hội của bạn để cho bạn chọn. But I can guarantee you, before you have the mindset of making the 100 million, you will not make it. Và tôi thật sự tôi nói với anh chị đó là nếu mà mình không có cái mindset suy nghĩ mà kiếm 100 triệu đô cho năm tới đó, thì chắc chắn bạn sẽ không đạt được cái mục tiêu đó nếu bạn không suy nghĩ gì đó. We don't get to keep and earn things that we can't, understand. Và chắc chắn nếu mà mình không thể đạt được cái mục tiêu lớn của mình khi mà mình không nghĩ tới, mà mình không có cái tư duy suy nghĩ gì đó. That's what I seen in 21 years. That's how life works, When we really, commit to something and do what it takes, then the result comes automatically. Vâng, đó là kinh nghiệm mà suốt 21 năm phát triển mạng lưới của tôi, MLM Network như thế này nè. Bạn phải suy nghĩ gì đó, bạn liên tưởng, bạn mơ, bạn hoạch định, thì mới có kết quả được. I want to give you one key that works very well for me. Maybe it doesn't work for you, but for me it works very well. Và một trong những cái trải nghiệm, kinh nghiệm mà giúp cho tôi, có thể không phù hợp bạn, nhưng tôi cũng muốn chia sẻ ra. I have noticed that it's much easier for me personally to help other people achieve something, and then it comes automatically to me. Dạ, sẽ dễ dàng hơn nếu mà tôi giúp đồng đội, giúp người khác đạt được mục tiêu của họ, thì tôi sẽ đạt được mục tiêu của tôi nó dễ dàng hơn. So what I'm doing is I'm finding for example, Simon and me works together. I know what my target is for Simon. My target for Simon is $10 million per month minimum a year from now. That's my goal for Simon. Vâng, giống như Simon và tôi làm việc với nhau. Chúng tôi làm việc với nhau, hợp tác với nhau. Đó, cái mục tiêu của tôi cho Simon á, là Simon phải đạt được doanh số, đạt được thu nhập 10 triệu đô mỗi tháng. 12 also for Jairo that is leading the Spanish team. That's also my goal for him. Và một cái cậu một cái thủ lĩnh ở thị trường nói tiếng Tây Ban Nha cũng vậy luôn. Tôi muốn cậu đó phải đạt được 10 triệu đô mỗi tháng, 12 tháng kể từ ngày hôm nay. Same goal I have for Pascal, 10 million a month. Và tôi cũng đặt mục tiêu cho Pascal 10 triệu đô mỗi tháng sau 12 tháng kể từ ngày hôm nay. Pascal Same goal I have for Sirpa and Dimitri that is heading, the teams in Russia and Finland and so on. Same goal I have for them, 10 million per month. Và cái cậu mà ở người thủ lĩnh người Nga, người Phần Lan cũng vậy. Cậu phải đạt được 10 triệu đô một tháng. And a lot of other leaders that I know have the capacity. That's my goal for them, 10 million per month. Và một số thủ lĩnh lớn quốc tế mà tôi biết khả năng của họ, và tôi cũng đặt mục tiêu cho họ phải được 10 triệu đô thu nhập một tháng, một năm kể từ ngày hôm nay. So if I have 10 people in my organization that makes 10 million a month, how much can I earn? Và nếu mà 10 thủ lĩnh của tôi đạt kiếm được 10 triệu đô một tháng, thì các bạn cứ nghĩ là tôi sẽ đạt được bao nhiêu một tháng ạ? And it made it easy for me because I don't need to focus on myself. I only need to focus on my business. Và có thể ý sẽ tốt hơn cho tôi. Tôi không phải tập trung cho cái mục tiêu của tôi tập trung cho cái doanh nghiệp của tôi, cho những người mà leader của tôi.
So that's why I mean it when I say, you know, we is the key. We need to learn to think about the we, the big picture. What are we able to achieve? Đó là lý do mà tôi luôn luôn muốn chia sẻ với các bạn cái tầm nhìn đó. We are the key. Chúng ta là cái chìa khóa đó. Chúng ta là cái người mà tạo cái sự thay đổi. Cái điều nó xảy ra, chính chúng ta phải thay đổi cái suy nghĩ. I know the quality of you guys on this call. I saw Mark was here also. You know, a lot of you guys have been speaking with. I know your quality. Vâng, tôi biết một số anh chị thủ lĩnh tiềm năng lớn tại trong cái group này, cũng như Mark ở Nhật nè, các anh chị ở đây, tôi biết anh chị có những cái thủ lĩnh. At this point of time in the business, I rather have 10 quality leaders than 10,000 B or C level leaders. I'm more happy with the quality than the quantity right now. Vâng, trong ngay thời điểm này nè, tôi muốn có được 5 thủ lĩnh nghiêm túc làm việc, còn hơn 10.000 người chỉ là thành viên thôi. Because that will be the culture in the company. Đó là cái văn hóa của công ty đó, những người làm việc thật sự. It will set the level for, do we have winners in the company or do we have whiners, you know, in the company. Đó, có nghĩa là chúng ta tạo ra một cái tổ chức, một công ty là những người thật sự làm, những người thật sự, hay là những cái người tối ngày cứ cầm lên phàn nàn rồi đổi thừa rồi cứ bắt nháo tùm lum nha. Đó. It will set the level for, do we have people that only thinks about themselves or do we have people that actually want to help people to achieve something. Tạo ra cái văn hóa riêng, những người đó họ nghĩ về tổ chức, cái thành công của tổ chức, hay là họ quá ích kỷ, họ chỉ biết cho cái bản thân họ. I truly believe that. That's how I have lived my life, you know, in network marketing for the last 20 years. And I can tell you it works. Và đó là một trong những cái cách sống, cách làm việc, cách suy nghĩ và hành động của tôi trong suốt 21 năm phát triển mạng lưới như thế đó, và tôi thấy nó hiệu quả. And right now I know what's going on in the market in general. They're looking very closely to what we are doing. Every leader around the planet, they just want us to fail. They want us to not make it work. Vâng, và tôi biết rất rõ hiện nay khắp nơi trên toàn cầu, các công ty, các thủ lĩnh đó, họ đang quan sát chúng ta và người ta cầu mong cho chúng ta bị thất bại, không thành công. People are scared about change. They don't want to change. You know, people are, you know, comfortable. They want to continue with the same thing they do. Và có rất nhiều người ta không có muốn thay đổi, người ta chỉ muốn làm cái gì mãi làm cái cũ, làm hoài, ta không có sẵn sàng thay đổi một cái gì hết. But guys, there is no way that this will stop. We are just getting started. Vâng, và xin thưa các anh chị, không cách gì mà dừng lại tập đoàn của chúng ta, cách của Connect chúng ta mới bắt đầu thôi. Simon and me and Aaron has been speaking a few times, you know, only Simon, me and Aaron, correct? Yes. Và Simon nè, tôi nè, Aaron cũng nói chuyện với nhau nhiều lần. Yes. Do you see Aaron how serious he is about this? Yeah, definitely. Đó, chúng tôi đã thấy ông Aaron, ông nghiêm túc như thế nào cái cơ hội này. Yes, definitely. Do you see how serious I am with it? Definitely, bro. Đó, các bạn có thấy tôi nghiêm túc cỡ nào mà. Who's gonna stop us? Và ai có thể dừng lại chúng tôi? Christian Steinkeller is coming here the 27th. Say again. Christian Steinkeller is arriving in Bangkok the 27th. Cái ông Aaron sẽ tới Bangkok ngày 27 tháng 12 này. Yes. And that's one of our key people. You know, do you believe that when he leaves that he will not be doing Connect? Of course he will be doing Connect. Vâng, và khi mà ông đi thì ông là một trong những người mà chủ chốt của cái Connect, thì có phải là ông sẽ You're preparing big leadership all over the planet. You know, they are coming. A lot of big leadership is coming. Và Aaron có nói với tôi là rất nhiều thủ lĩnh lớn trên toàn cầu chuẩn bị để vào cuộc. You know, let's say it take a week or, you know, a few days or, you know, even a month before it runs fully, you know, with the compensation plan, everything works. But does it really matter? Because it will happen. Who will not come? Who will not come? When they see how much money they can make from it, who will not come? Và anh chị có thể cái giai đoạn này, cái giai đoạn nó khó khăn của chúng ta khi chuyển tiếp, có thể mất một vài ngày, một vài tuần hoặc là một tháng nữa. Khi tất cả nó chạy, nó ổn định hết rồi, tất cả rồi sẽ qua anh chị. Khi nó chạy được rồi với doanh số như thế đó, ai chẳng quay trở lại, ai chẳng sẽ không có cái động lực để tham gia với chúng ta.
Show me a legal project with a real, you know, compensation plan that can pay you 100 million a month. There isn't any other thing. Thật sự anh chị cho tôi biết đi, có tập đoàn nào, cái công ty mà vừa legal, hợp pháp, sản phẩm rõ ràng mà có thể trả ra 100 triệu đô một tháng không ạ? And where the normal person, just by helping to support the node network, can make good money. Look at Gala, 3,000 times some things, you know, what it's been. I mean, it is life-changing only running a node. But think about it. What is it then if you really build a network? Yeah, agree. Đó, anh chị thấy một cái người rất bình thường mua một cái node blockbot như Gala thôi, mà một năm qua đó cái giá nó tăng lên cả 3.000 lần. Dù người đó chưa có xây dựng cộng đồng, nhưng mà họ góp phần trong cái chuyện mà phát triển cái node, cái token của Gala, cái game Gala. Thì anh chị nghĩ là một người mà chỉ giữ cái node bình thường, giữ cái reward thôi, cái token đó đã là thành công rồi. Nếu bạn là người xây dựng cộng đồng, business builder nữa, thì kết quả như thế nào? Use the time, guys, because I saw yesterday when we had Ali on the call, I saw I'm going to need to take some time now to go into the back office and learn it and click around, you know, and see what is coming, because new things are coming all the time, correct? Vâng, có phải là cái hôm qua mà khi mà họp với có Aaron nữa, có thể là mình nói là đã quay trở lại cái văn phòng bên trong, cái back office đó để tìm hiểu tất cả, hiểu tất cả những tài liệu bên trong, đúng không ạ? I will be making, you know, material that is meant for networkers, you and me. You know, the next weeks, the next days, the next months, you know, we will have more and more and more tools, you know, for us. Và chúng tôi, Simon hay là cùng với lại Stephen với mọi người đó sẽ quay trở lại back office, văn phòng bên trong, có thể đọc tài liệu, hiểu tài liệu, rồi dịch thuật làm thế nào. Có những cái tài liệu để giúp cho cộng đồng phát triển, có thể một tuần tới, tháng tới, tức là cập nhật liên tục những tài liệu đó. And Simon is involved obviously for translations, you know, for helping with this and that. So you guys will get really premium material very soon. Và Simon cũng đã hứa với tôi là sẽ giúp về dịch thuật tất cả những cái tài liệu như thế đó. Chắc chắn các bạn sẽ có những cái tài liệu chuẩn nhất, tốt nhất, cập nhật nhất để mà trong cái hoạt động, trong những cái hỗ trợ cho cái hoạt động kinh doanh của mình. And just to mention for you guys, because some people asked about the licenses that starts to come in the back office. Và một số anh chị nói là có những cái license đang bắt đầu hỏi là những cái license của cái node bắt đầu được bàn giao từ trong cái back office đó. So they have started now to allocate, you know, these licenses. It will be coming more and more on a daily basis into, you know, for you to use. Now, I got some questions about people ask, oh, why is it 20 licenses for the 500 package? Why is it 40 licenses for the 1,000? These are micro licenses, guys. They are droids. So it's correct. They just give less coins. Vâng anh chị, bắt đầu từng bước, từng cái back office của mỗi người sẽ nhận được license. Từng bước anh chị, cộng đồng bàn giao từ từ, bởi vì họ vừa kiểm tra. Có một số anh chị hỏi tôi là tôi có 500 đô mà tôi được 20 cái license, hoặc là 1.000 đô mà được 40 cái license, thì đó nó chia nhỏ ra, nó gọi là Android gì đó. Android là $25, right? Small license, $25. So that's why you have so many, you know. So you have these micro, you know, licenses. So some people are, oh, I get 20 licenses for 500. Yes, correct. But they are micro licenses, so they don't give, of course, same amount of rewards as the full node license. They give less. Có một số người nhận cái cho như là 500 hoặc 1.000 đô mà cái 20-40 cái license có nghĩa là gọi là micro license, tức là những cái giấy phép nhỏ của giấy phép nhỏ đó, thì nó sẽ nhận ít hơn so với cái full license. But the smallest one is 25, yeah. The smallest one is 25, yeah. So if you take 25 times 40, it's 1,000, correct? Đó, cái nhỏ là 25 đô như thế, thì cái license nó nhỏ như thế đó anh chị, thì có phải nhân 40 nó lên 1.000 mà. So basically 40 license for $25 is like 1,000 consider half not, right? At the current price. Correct, at the current price, yeah. And this is the thing, so these things it's a totally new way for us as network marketers, correct? We're not used to, you know, prices changing and, you know, and all these kind of things. So we have to get used to that, because this is not a network marketing company, Connect. It's a blockchain company, it's a software company. Okay. So we have the possibility of selling something unique. Okay, and on commission from something really unique. Vâng anh chị, những anh chị mà được 500 đô mà 20 cái license
cứ là mỗi cái license 25 đô. Rồi 1.000 đô mà thấy 40 license cũng không ngạc nhiên, nó là 25 đô cho một cái license nhỏ. Dĩ nhiên 1.000 đô là tương đương với nửa cái full node thời điểm này. Chúng ta không phải là công ty của mình tập quen dần thôi chị, bởi vì nó không phải là công ty MLM network marketing bình thường, bởi vì mình là đang hợp tác với công ty mà nó là software, phần mềm và bán những cái bot, cái blog bot như thế. Thì cái đó là cái cách họ tính như vậy, chị mình tập dần cho nó quen. So we of course don't worry because we will of course make material that is fit for the MLM industry. That is our job now. You know, to make a presentation, do like this, step 1, step 2, step 3, step 4, you know, to get people to easy get into the system. But I'm happy that we will be making that material because that means that you can tell me also what you would like to have. Okay. Vâng anh chị. Đó, cái nhiệm vụ của networker của chúng ta đó, nhắc lại, tập đoàn Connect là software company, không có rành gì cái network đâu anh chị. Thì chúng ta là những thủ lĩnh là những người mà chúng ta hiểu hơn làm thế nào đơn giản hóa, diễn giải ra bằng những cái thuật ngữ, những từ ngữ, những cái cụm từ hay cái gì giải thích nó đơn giản nhất cho khi chúng ta đi chia sẻ. Và các bạn cũng bằng kinh nghiệm của các bạn có thể giúp chúng tôi những cái từ ngữ, những cái gì nó các bạn có thể góp cho cái tài liệu mà chúng ta sẽ sắp tới chúng ta làm để ra các nhiều ngôn ngữ khác nhau để đơn giản hóa. Nhắc lại, Connect không phải là network company nên I'm looking at this guys as a 24-month project. That's how I'm looking at it, a 24-month project. Và tôi nhìn cái dự án này và tôi cũng hy vọng tất cả các bạn ở đây cũng nghĩ là gì? Đây là một dự án, chúng ta nhìn dự án của 2 năm 24 tháng anh chị. And within these 24 months, I have my targets in my brain what I will achieve. That's how I'm looking at it. 24 tháng. Cái mục tiêu của chúng ta muốn đạt cái gì trong 24 tháng? Trong cái suy nghĩ chúng ta đó chị. Cái đó rất là quan trọng. And the first block of this is 90 days. Say again, the first block. My first block, you know, is 90 days. My next 90 days, I have my target. Vâng, trong cái lộ trình của 24 tháng của chúng ta đó thì tập trung cái phần đầu tiên, giai đoạn 1, 90 ngày. And I'm not talking about, of course, everybody has their nodes, you know, then of course everybody is making money from the compensation plan. I'm not talking about that. I'm talking about how do I want it to look when we present the business after 90 days. Tôi không có vấn đề nặng cái chuyện là kiếm tiền bao nhiêu trong 90 ngày đầu tiên là cái block, cái nốt như thế nào, nhưng làm thế nào trong 90 ngày tới chúng mình phải present, chúng ta phải thuyết trình, phải giới thiệu như thế nào. Giới thiệu cơ hội. We have important things that we need. We need videos, correct? We need tutorials. Chúng ta cần cái video nè, tài liệu nè. Yes. We need business presentations, correct? Đó, tài liệu giới thiệu cơ hội kinh doanh. We need translations of academies and things, correct? Chúng ta cần những cái dịch thuật, thậm chí dịch thuật trong cái academy, trong cái back office đó, cái tài liệu mà về hàng lâm, những cái tài liệu mà được đào tạo trong back office đó chị. So these 90 days will be for us as networkers very heavy because we need to do a lot of things. Okay? Đối với networker như chúng ta đó, trong 90 ngày đầu tiên rất là quan trọng bởi vì chúng ta phải làm rất nhiều cái phần tài liệu đó. But I want to prepare you for that journey because you need to have that mindset. 90-day pre-launch, you know. That's how I'm looking at it. Sau cái 90 ngày này chúng ta phải có cái mindset là 90 ngày đầu tiên này là thật sự nó là pre-launch, nó cũng là mới là tiền thị trường thôi. When we have achieved that, we have a working business, it looks nice, it's easy to understand, it's easy to sell and so on. So that is my first aim, to get it as easy as possible for you to get new people. Đối với tôi 90 ngày rất là quan trọng để mà chuyển tải những tài liệu thông tin, những tài liệu về video, phụ đề, các ngôn ngữ làm thế nào để đơn giản nhất giúp cho các bạn, để mà các bạn có thể là trình bày cái chính sách trả thưởng cho những người mới, những thành viên của mình một cách đơn giản nhất. So by mid-March, I'm already planning in my head event, hopefully live, that depends on COVID and everything, but after 90 days, there will be some kind of event somewhere, correct? Dạ, đâu đó khoảng giữa tháng 3 thôi. Chúng ta phải, nếu mà COVID-19 mà được kiểm soát tất cả mọi nơi chúng ta phải tổ chức cái sự kiện toàn cầu, event đó, ở đâu đó. So then we will launch the business. Và lúc đó mới chính thức gọi là bung sản phẩm ra, gọi là chính thức ra mắt sản phẩm. Hiện nay là the super building start, you know, with, you know, a lot of news, you know, people making money, you know, and so on. I just want to prepare you mentally for what will happen.
Vâng, thì lúc đó với cái sự kiện như thế đó, chúng ta có thể chia sẻ những câu chuyện với những người thu nhập, những cái tài liệu như thế nào đó. 90 ngày sau, tôi rất muốn chia sẻ để cho các thủ lĩnh ngồi đây nè, các bạn cũng có hình dung được cái con đường chúng ta sẽ đi như thế. The next 90 days is so what I would say then the build, you know, the build, to build it up. Và 90 ngày thứ hai, ngoài sau 90 ngày đầu tiên á, là coi như là từ tháng thứ tư cho tới tháng thứ 6, 90 ngày kế theo là bắt đầu xây dựng, build, xây dựng cái cộng đồng In như thế nào. August and September, in the third block of 90 days, we will reach momentum. Okay, so after the 6 months, right? Yeah, then we will reach the momentum phase when it really starts to grow. Và đâu đó khoảng 6 tháng, kể từ coi như khoảng tháng 7 đi, nói từ năm nay là tháng 7 đi, thì lúc đó thật sự cái momentum, cái sự cộng hưởng, cái sự bứt phá dữ dội nó sẽ phát triển. Next Christmas, you know, the top leaders will all be making millions a month. Và tôi tin rằng cái mùa này, ngày này năm tới, cái mùa Giáng sinh á, rất nhiều cái top leader họ kiếm cả triệu đô. Then the explosion comes. Then it really starts to grow. Lúc đó mới thật sự mới bùng nổ anh chị, lúc đó thật sự mới bùng nổ. That's when we go from you know, maybe, you know, 500 to 1 billion a month turnover to 10 in the next year. Có thể lúc đó từ 500 triệu đô mỗi tháng như thế nó lên tới cả tỷ đô và thậm chí 10 tỷ đô mỗi tháng của năm 2023. And that's when you will start seeing this, what happens, you know, in these you know, rankings, who makes the most money in the industry. You will see only one name on the top 100, connect. Và tôi tin rằng trong cái top mà những người thu nhập cao nhất trong phát triển cộng đồng á, những người trong top 100 á, lúc đó là toàn là dân của connect của mình không? So you're looking, okay, the top 100, okay, the top 100 make $2.3 million, you know, something like that, you know, because that's what is possible here. And that's what I see in my brain. That's why I am always, you know, doing my best, working, you know, as hard as I can, trying to improve, learn, you know, all of this, because I know that it will happen, guys. I know. Và với kinh nghiệm của tôi đó, tôi hình dung ra được cái điều đó nó sẽ xảy ra theo hướng cách đó. Và chính cái đó mà nó có động lực cho tôi phải làm việc coi như là tôi bám sát mục tiêu, làm việc từ bây giờ, bởi vì tôi biết chắc chắn điều đó nó sẽ xảy ra. If there would come a problem that I know we cannot fix, I would tell you. Và nếu có cái chuyện gì mà có cái problem từ cái vấn đề gì mà nó không thể nào chỉnh sửa được đó, thì tôi cũng sẽ chia sẻ với các bạn hiểu. Because I want to make that clear. I am not connect. I'm not connect. I'm Stefan Liebeck. I'm not connect. Tôi cũng muốn rõ ràng với các bạn, tôi là Stefan Liebeck, tôi không phải là người của tập đoàn của Connect. I am not married with a company, but I'm married with my leadership. Tôi không phải cưới marriage với là company, mà tôi là người mà sát cánh cùng với các bạn. Hệ thống. That's how I think, because I don't believe in that we can think about that. Hey, you know, we need to be realists. We need to understand that things are changing in the world. Correct? Yeah. Chúng ta cần phải tỉnh táo, chúng ta phải suy nghĩ. Thế giới nó thay đổi rất nhiều anh chị. Bên ngoài nó là cái gì đó, chúng ta phải cần có cái suy nghĩ để chúng ta mà adapt, chúng ta phải biến chuyển, điều chỉnh. I mean, I'm not stupid. Okay. Con không phải là người mà quá ngu ngơ ngố gì trong cái này. And I know you are not stupid also. So let's, you know, be real. We never know the future. We never know the future. Và các bạn cũng không phải là cái người mà quá là coi như là không biết gì. Dĩ nhiên chúng ta không biết tương lai nó là cái gì. But I know, like I said, I'm married to this industry. I love network marketing. I love crypto. I love blockchain. I love to do things that have a purpose, you know, can help people. That's what I love to do. Bởi vì tôi thì rất thích, tôi rất yêu thích, nên bởi vậy tôi mới cưới đó. Tôi coi như là marriage, anh dùng chữ marriage chị. Có nghĩa là tôi rất là thích cái ngành network marketing này, phát triển cộng đồng, kinh doanh theo mạng. Tôi rất thích blockchain, chuỗi khối, tôi rất thích decentralized, tôi thích những cái thay đổi, những cái gì, đặc biệt rằng cái sản phẩm, cái blockchain, cái sản phẩm nó phục vụ cho mục tiêu rất cụ thể. And I again want to point out, I know that it's not easy. It's not easy when things doesn't work. It's not. Và tôi cũng biết là không phải dễ dàng khi mà cái chuyện nó không xảy ra đúng như ý mình muốn, không dễ chút nào. But I always choose to focus on where I am going, not where I am exactly right now. Và tôi quyết định là tôi chọn những cái gì mà tôi đang muốn hướng tới, còn hơn là những cái gì mà hiện tại nó đang xảy ra.
And you know, it's easier that way. It is easier that way. Và điều đó nó sẽ dễ dàng hơn nếu mà chúng tôi chọn theo cách đó. Because believe it or not, you usually end up where you're focusing to go. Và bạn có muốn hay không muốn đi nữa thì thường thường bạn cũng sẽ đạt được những cái gì mà bạn. Is that true? You usually end up where you keep your focus. Nếu mà muốn, bạn đang nghĩ tới, bạn tập trung phía trước, bạn muốn tới thì kiểu gì bạn cũng sẽ đạt được. It can be a little bit, you know, road is going off a bit left and right, but you are ending up where you focus that you want to go, correct? Và trong có thể là khi mà bạn đã đạt cái mục tiêu bạn muốn đạt được trong tương lai đó, có thể đi vòng, đi ngang, đi tới, đi lui, có thể thăng trầm các kiểu, nhưng bạn sẽ đi tới mục tiêu đó. Have you ever been driving your car and then you don't think about anything and suddenly you just arrive where you was going? You've been driving but you're not aware. You're in the car, correct? Nó giống như bạn đang lái xe mà đôi lúc bạn chỉ lái, bạn chỉ theo cái cảm tính của mình lái tới thôi. Nè, thậm chí bạn không nghĩ là bạn đang lái xe đó. It's the same when you jump on a train. You know where it's going to go, yeah. You jump on the train, you sit down, and you know, and you are in the cabin of the train, correct? Giống như bạn khi bạn nhảy lên một chiếc xe lửa chạy, bạn biết, bạn không cần để ý nữa, bạn biết là xe lửa sẽ đến cái mục tiêu đó. But if you are fighting to get off the train, you will not stay on the train, correct? Và nếu mà bạn cứ tranh luận, mình cứ cãi lộn, mình tranh luận mà bạn nhảy xuống chiếc xe lửa đang chạy đó, thì chắc chắn bạn không nằm trên chiếc xe lửa đó nữa. Or if you are making, you know, you start fighting with people in the train, somebody will throw you off the train, correct? Nếu mà bạn cãi lộn là bạn tranh luận nha, bạn đánh lộn nhau với người trên chiếc xe lửa, người ta quăng bạn xuống xe lửa thì chắc chắn bạn không nằm trong chiếc xe lửa đó để bạn đạt được cái mục tiêu, cái đích đến. And the funny thing is, it sounds very crazy, but same it is with life. Nghe nó rất là nó giống như điên khùng, một cái câu chuyện như nó buồn cười, nhưng đúng trong cuộc sống nó là vậy đó. We all can choose, you know, our journey. It's not up to me to tell anybody to choose their journey. That's up to everybody themselves. Và dĩ nhiên chúng ta có cái cơ hội. Tôi không có muốn khuyên các bạn là phải làm cái gì, làm này cái nọ, nhưng cái hành trình chúng ta đã chọn, quyết định của bạn, bạn muốn chọn đi về đâu. I always hear in all my life, I hear that, yeah, but money is not everything. Tôi thường cũng nghe mọi người nói là tiền không phải là tất cả. And yes, that's true. Of course it's true, money is not everything. Đúng, tiền nó không phải là tất cả. I'm not stupid. Dĩ nhiên tôi cũng không phải là. But I can tell you it's easier when you have some money. Dạ, tôi chỉ nói là cuộc sống sẽ dễ dàng hơn một tí khi bạn có tiền. Is that something we can agree on? It's easier. Có phải đúng không ạ? Các bạn cũng phải đồng ý với cái chuyện đó. Tiền không phải là tất cả, nhưng mà cuộc sống có những thứ nó sẽ dễ dàng hơn. At least you don't need to think about how to pay your electricity bill or your phone bill or the food for the kids or the milk for the baby, or you know, at least you don't need to think about that. I hate to think about those things. It's not. Và nếu khi có tiền, ít nhất bạn không phải lo lắng là trả tiền điện thoại, tiền điện ở nhà, điện thoại, tiền mua sữa cho con, tiền ăn, tiền uống. Tôi không thích cái chuyện mà mỗi lần không có tiền mà phải nào cũng phải suy nghĩ cái đó. And for some reason it just fixes itself that for me. I'm not focusing on it. Đó, bởi vì tôi không để ý những cái chuyện đó, tôi không để ý cái chuyện phải trả tiền nhỏ như thế, thì tự nhiên cái cuộc sống của tôi là nó không phải bận dướng vô những cái suy nghĩ mà phải trả những cái chi phí nhỏ hàng ngày như thế. But I still remember in the year of 2009 and 2010, then I have 100 baht only in my pocket. Và tôi still vẫn nhớ rằng cái thời buổi mà năm 2007, 08, 09 gì đó, 2009, 2010 á, là lúc đó tôi có 100 bạc Thái trong túi của tôi thôi. I lost between the year of 2008 and 2010. I lost almost 100 million US dollar that I built up before. Và tôi nhớ chỉ có 3 năm tới 2008 cho tới 2010 đó, tôi đã mất tới 100 triệu đô, tất cả những cái gì mà tôi dành dụm tôi có được, tôi xây dựng vào trên I remember looking in the mirror when I had this 100 baht only. 100 baht, what is that? It's less than $250, you know, $3. Và tôi vẫn nhớ khi tôi nhìn vô cái chuyến á, lúc đó trong túi tôi có 100 bạc thôi, tương đương với $2 Mỹ. Kevin, my son, was only 1 year old then. Và tôi giữ đứa con tôi có khoảng hơn 1 tuổi thôi. And I don't know how to buy him milk. Và tôi không biết tiền không có tiền, không nghĩ cách nào để mua sữa cho con. You know, but that day I just changed something, and I started again. I put a target and so on, and 4 years later I made my first, you know, $10 million again. Vâng, và lúc đó cái ngày hôm đó tôi quyết định là tôi phải nghĩ về tương lai, tôi phải không thể nào giai đoạn đó nữa.
Và tôi đã nghĩ về tương lai và tôi hoạch định và tôi làm việc cái đó là 4 năm sau tôi đã kiếm lại được 10 triệu đô. And 1 year later, and that 2015 about, you know, and 2016 these years, you know, I made again in all the business around 100 million again. I was right up there again. Và 2015, 2016 lúc đó tôi bắt đầu là xây dựng lại doanh nghiệp, tôi kiếm lại cả 100 triệu đô lại chị. And you know, my passion is real estate, my passion is network marketing, my passion is doing business. I love it. Và cái niềm đam mê của tôi là trong bất động sản, trong cái phát triển cộng đồng, kinh doanh theo mạng và xây dựng doanh nghiệp. And my 5-year goal is to create billionaires. I want to build $1 trillion company, and by that we can create billionaires in the network marketing industry. How cool is that? Và cái điều mà tôi rất muốn là trong những năm tới xây dựng một cái doanh nghiệp hàng ngàn tỷ đô và tạo ra những cái tỷ phú, triệu phú trong đó. Isn't that pretty revolutionary? The best industry that we love around the globe, more than 100-year-old industry, and finally, the first billionaire would come from that. That's pretty cool, I think. Và tôi nghĩ là cái ngành kinh doanh network marketing này, gần cả 100 năm, 70-80 năm rồi. Và chúng ta sẽ là những người trong cái công ty, cái cơ hội lớn có thể tạo ra những cái tỷ phú trong cái ngành phát triển cộng đồng network marketing. I hope we do it together, guys. That's it, you know. I hope that you are with us, you know, 5 years from now. I hope. Và tôi muốn là cùng cái hành trình này với các bạn. Tôi rất hy vọng rằng trong 5 năm tới cái hành trình này đi nè, cùng với các bạn xây dựng doanh nghiệp này với nhau. Some people will not believe what I tell you. You will not simply believe it. You will go on in life and do other things. That's fine. That's life. But guys, I tell you, we will do it. We will do it. Vâng, sẽ có những người sẽ không tin những cái gì mà tôi chia sẻ. Họ không tin và họ bước ra họ làm những công việc khác cũng được thôi anh chị. Đó là cái lựa chọn của họ. Nhưng tôi tin vào doanh nghiệp này. Because we can. It's simple. We can do it. Why not do it? Dạ, bởi vì đó là cái cơ hội lớn, rất lớn của chúng ta. So I hope you guys, you know, have a really nice Christmas. You know, today is Christmas Eve here in Thailand. Tomorrow is Christmas Day. I will be up working full speed again, you know, in the next couple of days. I am here. You have some questions, you know, I'm on the chats. I will not be doing Zoom, you know, more today and tomorrow. But, you know, I'm available if you need something. Vâng, cái Christmas tới rồi thì cũng như là cũng rất là, you know, cũng dành tí khoảng thời gian cho gia đình, nhưng tôi vẫn làm việc, tôi không có Zoom trong mấy ngày tới, nhưng cũng vẫn có thể là trả lời phone những câu hỏi của các bạn tất cả, và sẽ quay lại làm việc full speed, tức là vẫn như ngày nào trong vài ngày tới. I have my young son that is 3.5 that runs around with a, you know, Christmas hat and shouts jingle bells, you know. So I need to focus on him. 3 tuổi rưỡi cũng đội cái nón của Jingle Bell á, già Noel là cứ chạy vòng vòng rồi hát hò những cái bài hát gì Giáng sinh chị. Papa jingle bells. Papa jingle bell. Yes. Yeah. So that's what I'm gonna do now for the rest of the day here. So I hope you guys have a brilliant day, you know, and let's get back on directly after Christmas, get back on it. I will work with the company. I have a call with Steven still tonight, you know, their morning 24th. I'm continuing with fixing everything that needs to be fixed. That's what I'm doing. Okay. So I just wish you a good Christmas, and you need to understand I'm doing everything I can for us. Everything I can. Vâng, dù là như vậy nhưng tôi vẫn có những cái cuộc họp với ông Steven Miller tại tập đoàn, dù là tối nay cũng như liên tục, và tiếp tục xử lý những cái công việc, những cái lỗi kỹ thuật sẽ có, và vẫn tiếp tục để mà giúp cho công ty, giúp cho hệ thống phát triển. Thì nếu các bạn, that's the mindset, you know, we will fix everything. I guarantee you, everybody will có những get cái licenses, khó khăn everybody will get their nodes. trục trặc khó khăn trong cái hệ thống kỹ thuật á, tôi tin chắc rằng tôi đảm bảo với các bạn là công ty phải xử lý được hết cái điều này. Chúng ta thì xử lý và đảm bảo tất cả các bạn cũng phải được cái nốt được bàn giao. I just want you guys as captains on this, you know, train. We're gonna go choo, you know, we're gonna go together to the top. Và tôi thật sự tôi muốn là các bạn nhìn được cái bức tranh, nhìn được cái xu thế này, và chúng ta cùng nhau phát triển, cùng nhau làm việc để đạt được cái thành tích cao nhất, cái top trong cái tập đoàn này, trong công ty này. So thank you again for, you know, listening in, and thank you again for your support, you know, and so on. I highly appreciate it. Okay. Cảm ơn rất nhiều các anh chị lắng nghe tôi chia sẻ, cập nhật, hiểu được chính sách một phần nào đó, và
chúc anh chị một mùa giáng sinh tốt. Trust has to be earned. It's not something that we take for granted. Trust has to be earned. Dạ, có nghĩa là cái niềm tin, cái trust là phải được earn, có nghĩa là bạn phải làm được điều đó, chứ không phải là ai bảo mẫu nó tin là tin đâu, nó phải qua những hành động, những công việc cụ thể. Rất là nhắc lại thì khó khăn vẫn có, những cái gì mà cần làm thì chúng ta vẫn tiếp tục làm. So only earn trust by the truth, guys. That's how it is. Only by truth. Dạ, dĩ nhiên cái niềm tin nó được hình thành khi chúng ta cùng qua những cái khó khăn để cùng đạt được cái gì đó anh chị, chứ không phải là tự nhiên nói mình tin ai là tin đâu anh chị. Thì đó là cái điều mà tôi muốn chia sẻ. So before you go, if they continue have some problem issue with the not technical, I collect the question and pass to you soon, right? Yes. You gather Simon everything. So if it's, for example, somebody that don't get the node, I only need the email and username. That's the only thing I need. Then what I do is I collect all of these, and usually it's not something that only one person then has a problem. It's something similar that many members have. So when things are happening, what I do, I gather, the same problem, the same user, sending it in, they look, what is the problem, allocate it, fix it. But unfortunately, when you're building software, when you fix one thing, then you can create another problem also. That's how software works. So that is what I mean with that. We have to have some kind of patience for it. It will be fixed. It will be running smoothly at some point. Now the question is that point in a day or two or a week or in 2 weeks? Nobody knows. That's IT development, correct? That's how it works. So we need to be realists with it, and we need to have an understanding about what's going on. And as far as we can feel that, hey, this company is for real, this company is not scamming people and so on, then they can have a much more comfortable life, correct? Because we understand what the issues are and so on. So this is why I want to have these calls, with leaders like you, because once you understand where we are and you are comfortable and you trust that things will be fine, your day is much better, correct? It doesn't, destroy your day. Vâng anh chị, nếu mà anh chị em vẫn còn những cái chưa nhận nốt hay kỹ thuật á, mình chỉ cần là email cái username của mình nữa thôi thì họ kiểm tra, bởi vì những cái đó có thể rất nhiều người cũng có cái lỗi tương tự như thế. Tập đoàn sẽ tìm cách sẽ giải quyết anh chị, bởi vì trong cái phần mềm mà anh chỉnh cái này có thể phát sinh cái khác, anh chỉnh cái hệ thống này nó phát sinh khác, nhưng tôi tin rằng kiểu gì có thể cũng sẽ được chỉnh sửa hết và nó chạy trơn tru lại. Không ai nói trước là 1-2 ngày hay là 1-2 tuần, nhưng nó sẽ được chỉnh sửa nha. Và thật sự anh chị, cái quan trọng nhất là Simon, you keep on gathering your questions, and you and me, let's do a video tonight with Merry Christmas for everyone, post it in the group, guys, well wishings for everyone and so on. Don't be shy in the chats today. Let's have a nice Christmas together wherever you are on the planet. Ok. Đó thì Simon ổng nói là Simon, cái anh chị cứ gửi những tập trung lại những câu hỏi về đầu nhánh của mình, anh chị là gửi lên cho Simon. Đó, còn những cái gì mà vẫn còn nên viết xuống, tại vì cái viết xuống đó họ sẽ có cơ sở cho mình để mình họ tìm được cái giải quyết những vấn đề của mình anh chị. Tối nay trong Christmas thì có thể là I'm from Finland, guys. I am. Do you guys see? I like sauna and stuff. I know. Ông tới Phần Lan thì Phần Lan là rất nổi tiếng về ba cái sauna, cái xông hơi nóng anh chị. Đó thì ông cũng trong nhà, ông trong then I have my house. Nhà của ổng, villa của ổng, bởi vì ổng có villa xem bên qua cái khu trên này rồi. I was there. I love it. Yeah, you guys are welcome. Anytime you want to visit, you let me know. We have 18 suites actually, 18 rooms, in total. Nếu mà các bạn muốn tới tham quan thăm tôi, mời các bạn tới. Tôi có 18 cái phòng ở, 18 cái villa căn như thế để đón tiếp các bạn. It's funny, guys, because that was my goal. You guys had some houses in the background. In 2001, when I wrote my, goals, one of the goals was a house on the beach. I wrote house on the beach. Rất là đáng kỷ niệm khi tôi nhớ lại năm 2001 á, khi mà tôi bước vô cái ngành này á, 2001 á, tôi cũng nói là mục tiêu là tôi muốn có nhà mà kế bên biển. My goals were smaller than my total goal in my life was then to make 20 million euros. That was my goal in 2001. Hồi xưa 2001 khi mà tôi muốn cả cuộc đời tôi trong cái kinh doanh theo mạng á, tôi kiếm được 20 triệu euro thôi, là tôi cả cuộc đời tôi nó mừng lắm rồi, vui lắm rồi. Where the house had, then, 1.5 million, 2 million for the house, and these kind of things that I had in my brain.
my reality today, my real estate portfolio is probably, even in COVID times, it's worth 50 million euros. My real estate portfolio. That 15, right? Yeah, 50, not 15. Ok. Đó thì ông nói như thế này nè, lúc đó đó tôi nghĩ tôi vẽ ra cái villa đẹp 1,5 triệu đô là dữ lắm, đẹp lắm rồi chị. Là tôi không tưởng tượng nổi tôi có làm được không. Nhưng bây giờ dù là Covid-19 á, trong cái portfolio mà về bất động sản của tôi không á, trị giá 50 triệu đô rồi. So you know, that's why I love networking. It's networking that gave it to me. I didn't make all my money in network marketing, but network marketing is the reason for me having that today. Vâng, đó là lý do tôi rất yêu thích cái kinh doanh theo mạng network marketing. Không phải tôi mất kiếm tiền tất cả từ cái network marketing, nhưng cái network marketing nó làm động lực, làm kinh nghiệm, dạy cho tôi kinh nghiệm, động lực, cái mindset, tư duy, tất cả để kiếm tiền, để tư duy chị. Without that, I would be working as a lawyer somewhere, you know, probably in Scandinavia, you know, living in a small house, having a dog, you know, in a normal life. Và nếu mà không có network marketing, không có kinh doanh theo mạng thì có lẽ tôi sống một cuộc đời, có thể tôi làm luật sư, sống ở Bắc Âu, ở Phần Lan rồi hay là Thụy Điển gì đó, rồi sống một cái ngôi nhà nhỏ như thế ha, trong một vài con thú cưng. Đó là cuộc đời của luật sư mà. It's the only industry that has provided me with time freedom, you know. That's the thing with network marketing, time freedom. Cái ngành này, cái ngành mà phát triển cộng đồng để cho tôi cái niềm, cái sự tự do, freedom về thời gian, về lựa chọn. So yeah, it's and you guys are welcome, as I said. If you want to visit, you know, in Thailand, you want to visit Koh Chang, let me know. We have space. Nếu mà các bạn muốn khi đến tham quan ở Thái Lan hoặc ở Koh Chang, cái đảo của tôi, cái villa, cái khu resort của tôi, hãy nói cho tôi biết. So Simon probably have the links. You know, if somebody want to visit, it's Sands Koh Chang. You write in the Google and you find our place. It's a fantastic place here on the island. Yeah, thank you so much. Merry Christmas, guys. Now I will focus on my son. Merry Christmas. Merry Christmas. Thank you so much. Okay. Thank you also. Thank you, Stephen. Bye bye. Bye bye. Một lần nữa cảm ơn anh chị rất nhiều anh chị. Thì thôi tổng kết lại như thế này anh chị. Biết là buổi trưa anh chị có thể rất đói bụng, nhưng phải cảm ơn anh chị rất nhiều cái buổi trưa mà chúng ta có dịp dialogue, trao đổi, chia sẻ như thế này anh chị. Sao mình nghĩ là đúng như ông nói đó, không phải cái gì nó cũng dễ. Và sao mình biết là từng bước sẽ có những anh chị nhận được cái nốt trước nốt sau, có những sự cố thì anh chị báo cáo gửi lên cái tuyến trên trực tiếp với mình trước anh chị. Nếu chưa nhận được email, username, sự cố gì, sai email, tất cả càng rõ càng tốt anh chị. Hãy gửi lên sớm nhất cho Simon trong ngày hôm nay. Simon sẽ tập hợp lại để gửi cho bên kia để cho họ tiếp tục họ nghiên cứu anh chị. Simon biết là rất nhiều anh chị em đã được nhận những cái nốt rồi, không phải tất cả, nhưng nó từng bước được nhận anh chị. Và dĩ nhiên chưa chắc hoàn thiện ở đâu, sẽ có những việc chỉnh sửa. Vâng, thì đó là những cái mà cập nhật ngày hôm nay. Một lần nữa cảm ơn chị rất nhiều cái buổi trưa ngày hôm nay, và hẹn gặp lại anh chị trong những cái bữa khác.